Oh, sleepy. Okay, so the temperature in Korea is really low. Yeah, so it's certainly um one And two. one Celsius. Okay. When all disease, right? Okay. All right. So now try back to start. Okay. All right. Now let's move on the lesson. Or sorry. All right. Let's move on the lesson you have last week. All right. So wait a minute. Okay. Yeah. Sorry. Wait a minute. Right. So last week, the first one you have to visit. You have finished on that one, right? Talk about the speed, something you have, right? So now move on, continue. We need to go to the second part. Talk a little bit. There's something at the, let's say the country or the province in a abroad. It's not in the Asia, right? This is the Melbourne. Okay. So now here I have something in about the Melbourne. You can see here. Right. So here, so now look at that and look at the picture. And can you tell me, do you think Melbourne is a nice place to live? Why or why not? Okay. So now look at first one, the information here, and look at the picture. Okay. And tell me, is it a nice place to live? All right. Mm, First one, look at that. Right. Look at that. Okay. What do you think? um, I think Melbourne is a nice place to live because the temperature. I'm a person who can live in a place too hot or too cold. So I think the temperature is suitable to me. So mm, that is the reason I think Melbourne is a nice place to live. Mhm. Okay, all right. You can look at that. You can see you have they mentioned three aspects, right? First one they say about the average, the temperature, right? The average temperatures like January just 25, July just 30, all right? 13 degrees. So now the second thing they mentioned about the language. And the number three, they mentioned about the population. Okay, if you say the Melbourne is a nice place to live, the first one you talk about the temperature. Yes, I agree with you, huh? Because the temperature just about 25. All right, is it not high? It's not low. It's in the medium. All right, it's in medium. So like Vietnam, always the degree from the 31 to 33, right? Or the highest about 37. Is it really hot in Vietnam, right? Okay, so however, you can look at here. It's 25. Is it the same temperature in the central highland Vietnam like Đà Lạt, right? Or is some the mountainous area? All right, so that's it really cool, right? It's not really cold, just cool, not cold. All right, and here, so if here in the July, that's it cool, cold. All right, the second thing, talk about the language. All right, so in the language, you can see it's have a lot of language like English, Italian, Greek, and Chinese. So you can look at here and tell me. So what thing you will know in here? I just know a little English Mm-hmm. All right, what do you think about the and languages? Chinese a little. Okay. All right. If you you can look at in a country or in the province, right? In the country, you can look at have a lot of language they are speaking, right? You can say this is a popular country, right? Or they have a lot of the immigrant people. Migrant is mean di cư,
right? Người di cư, immigrant people, they live there, right? Then English 20 and 91%, Italian 4%, Greek 3%, and Chinese 2%. Okay, it's like the Singapore. So in you live in Singapore, right? You have amount of the Chinese people. They are over than the people live the people in Singapore. Rồi dân số ở Singapore ha, thì đa phần người ta chiếm không phải là người Singapore mà là người Trung Quốc. Đó, đúng không? Đó người ta gọi một cái đó rất là nhập cư ha. Rồi mang bản chất là tên Singapore, nhưng mà cái số người dân Trung Quốc là di cư, người ta ở lại nhiều hơn số người Singapore, tương tự với đường như nước Malaysia, right? Alright, so that's it talk about Melbourne, and what do you think about your country you are living? Do you think Korea is a nice place to live? Why or why not? Mm. Uh-huh. For me, um, just for me, uh, Okay. Korea, Seoul not a nice place to live for me because I don't think the weather in here and the people or everything. Maybe I just like because the convenience in here, like I can go to from here to another place easily by subway or by bus. But because in Vietnam, uh, if I want to go anywhere, I need to use a car or motorbike. But in here, the traffic is easier, better, Mm-hmm. Okay, and you think the traffic in Korea is more flexible, right? It's not crowded than in Vietnam, right? Ah, okay, good. All right, you first one you say is it transportation. Okay, so finally you like, is it you the nice place to live? No. Rồi vì lúc đầu mình vào mình nói là cái Seoul không phải là cái nơi mà con thấy ok, nhưng mà cuối cùng con nói nó lại là một cái nó rất là thuận tiện về transportation, và cuối cùng nó là có nice hay không? dạ là kiểu như nói là nó không phải là nơi mà đối với con, nó không phải là nơi mà đáng để sống, nhưng mà con chỉ thích cái giao thông ở đây thôi. Mà tại Okay, vì yes. nó dễ. Okay, got you, right? All right, so for sure, when you leave the forward, you need to accept that. All right, the first one you mentioned about transportation. Okay, I got you. Huh? All right, so you can look at the transportation in Vietnam right now. A lot of vehicle, like motorbike, like electronic car, so like electronic motorbike, right? So you know the Sun SM in Vietnam. Sun À, SM. yes, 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 yeah. it's developing right in Vietnam. Right. So when I arrive and ride a car, try the car in the road. Is it really so let me check. Okay, is it very interesting? It's just only plu in the road. And it's don't release any sound. Rồi, con chạy nghe một chiếc xe điện mà thầy không hề biết là nó nghe một tiếng âm thanh gì của chiếc xe đó luôn. Thường xe điện nghe xe tiếng ha. Không, cái này nó không có tiếng luôn. Đó, đó là một cái rất là Ô hay tô mà cái cũng việc vậy là mình luôn á này. bên bển cũng vậy đúng không con? Dạ không, ý là cái xe điện đó, nó ô tô hay là xe À, máy thì không có tiếng luôn. đúng rồi, thầy chạy nghe nghe thử. Ủa sao im ghê ta? Đã quá ha, là không có cái content TikTok người ta làm đó, một ngày nào đó cả thế giới toàn xài xe điện là nghe im re hết trên giao thông ha. Vậy là khá là ok. Is it Ari, how to say the transportation? Yes. Why you don't say about the temperature? Because you are Asia, right? If you live in a really hot or really cold, right, it's not suitable to you, right? All right. So you know about, okay, have you ever done that discrimination? So have you ever to have that one? You know what does it mean? Transportation. À, cái này á, Yes? phương tiện giao thông. No. Ồ, Yeah. So have you ever make this one? No. Mhm. All right. All right. So maybe in Japan and in Korea, yeah, sometimes, and not always, sometimes discrimination only occur with the Vietnamese people.
Yes, for sure, right? So my friends or my relative members, they all say that when you study or they work in abroad, right, they always make out the discrimination. They just serve for the a third country. It's not Vietnamese people. Okay, and you're really lucky, huh? You don't have that's one. Okay, good job. All right, I think just a small thing, the small thing, the negative thing, and you can see in Korea, right? So anything is that's okay. All right, so now here have the some of the phrases. You talk about your town or you live in the village, in a town or in the city, right? So now you can help me repair some question here and answer for me. Okay. Right. So have me first one. So ask about your life in a village and a town or city and describe the life in a village or a town or the city. Thầy có xem màn hình không? Ủa, thầy đang xem mà. Là những cái màn hình ban đầu đúng không thầy? Ủa, gì kỳ vậy? Cứu tôi. Gì kỳ vậy, kỳ vậy? Nãy thầy gõ gõ cái từ gì á, em nhìn chả em thấy có mỗi cái chữ phương tiện giao thông của cái trang Ủa vậy chắc hả? Ok, con nên là em thấy trả chưa? lời phương tiện giao thông. Rồi, thấy chưa? Yes À or giờ no? nó rồi giờ nó mới ra Ok, cái này nè. ủa nãy kỳ ta hèn chi Nãy giờ em thầy cũng ghi không đang ngơ biết. ngơ, em đang không biết cái gì. Ờ, trời ơi, ok để thầy nhập lại ha. Discrimination. Ok, so here ha. Đó, con bị tụi rồi làm thầy hỏi sao không biết gì trơn. Ok, here have discrimination. Alright, you can look at this word. Right, so for you 2 minutes, huh? 2 minutes to repair. Talk about your place. Okay, you into your finish. Yes, yes. Finish. Okay, all right. First one. So you can answer the question you want to answer. Don't need to answer all of them. Ờ, có cần đọc lại câu hỏi không thầy? Yes, yes. I think you read the question first. Dạ. Do most people live in house or flats? Most most people live in flat because zone in not too big, so they don't have enough home. So, and it's and a house in zone is too expensive to buy, so they usually live in a flat. Okay. Um, Next one. what time do children start school? Children start school at 9 o'clock, 9 o'clock in the morning, and finish in and Oh, finish at 5 o'clock all in right. the afternoon. Wait me a minute. Okay, rồi có thể nhìn nhìn trong sách giúp thầy đi ha. Sorry, Yeah, thế yeah. thì cái camera có thể tí xíu. Um, Anything else? uh, do do most people have dinner at home? No, it's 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 they
They usually have dinner outside. You they also have breakfast at home, but uh, lunch or dinner they usually have outside in restaurant or something like that. Um, to to shop open on Sunday. Um, it's so they have a lot of shop open on Sunday, but also have a lot of shop closed on Sunday. Mhm. It depends on the people who own the shop. Okay. All right. You talk about the shop. Tell me, so what product they usually sell? What products they usually sell? Um, food, vegetable, That's true. drink, and Hmm. some like grocery store. Okay. And you have a lot of fashion store, clothes store. Mm, no, maybe you go on the street, you don't look a lot of uh fashion store. It's Uh-huh. just have fashion store in some gas station. Um, Okay. Or gas station? yeah, Gas ở bên station, dưới they show hầm gas. ga. Oh, wow. Or you can underground. All right. So underground, right? They don't sell on above, right? They sell it underground. Wow, it's interesting. Okay. All right. Is this some basic about your place? And what about the people? Can you tell me about the people or the life in the village or the city? How about the Um, life, the people there? mm, in my opinion, people in here not Này là cái mặt chưa có chuyển được từ Anh sang Việt và từ Việt sang Hàn nè. Phải từ Hàn sang Anh này đúng không? Đang bị rối nè. Hồi nãy vô đầu là thấy bị rối rồi thấy là Hàn dạ là đúng bung rồi, đúng ra. rồi, em nói tiếng Hàn, trời đất ơi. Thì đó chưa vậy mà thấy là nó bung tiếng Hàn ra rồi. Đó, bây giờ là ổn định chưa? Ổn định chưa? Ok chưa? Tiếng Việt về chưa? Tiếng Anh về chưa? Cứ mỗi lần nói chuyện là em cứ bị rối hết cả lên. Rồi ok. Rồi okay, I give you 1 minute. 1 minute to repair. 1 minute. When you finish, you say yes or I finish, or we can start. Okay, no problem. Finish. Em finish. Okay, let's do it. In my opinion, people in Korea not too friendly because Mm. um they they don't want to help anybody and they don't want to mm, communication with other No, people. no, communicate. Communicate. Is it Communicate about not communicate relation? with other people if the people not the one they know. And I have a chance to ask my teacher about that, and my teacher said that the reason that Korean don't want to help other people because they have some occasion that um they help other people and
planned by by that people. Sometimes they have people, but they get in trouble, so they don't want to have other people and don't want Mm-hmm. to try to be friendly. So that is the Yes, reason I okay. live Mm-hmm. in I live in Korea for over a years, but I just had Korean friends. Yes, okay, got you. Yes. You see, the main reason is they don't want to get any trouble, right? Is it a reason? Okay, is it really? Maybe it's not friendly for sure, right? In Vietnam, you usually have the people, right? But in abroad, like Korea, they don't have me, right? Maybe if in the accident, right, they have you, and you can say, "Oh, you are the person who hit me. You make me an accident." Yeah, maybe, huh? Maybe later, and you can't see the culture. Let's say the culture or tradition of the Korean. You cannot change. Right? You see, no, we can change anything like about the culture or tradition in Korea. Yes, okay, because you live in Korea, should adapt it. Adapt is mean Thích nghi, adapt, you know, is mean thích nghi. adapt. Thích nghi, yes, okay, phải thích nghi và bắt buộc mình phải như vậy. Không có nói là phải mình là người nhập vào, mình không có nói là bây giờ tôi qua đây thì mấy người phải xem người nước ngoài phải hơn, không nha, mình qua đây mình là bước chân vào nước người ta, đúng không, đâu thể nào mình nói gì được. Rồi, okay, I agree with you, huh? Talk good. That's it, one thing. Okay, the lifestyle of the Korean people. All right, so to move on, next one. So here. All right, so I will help you teach you how to describe your thing, the something or the place you are living, right? So first of all, here, describe your city or village. You have some step here. The first one, you said the size of your place you are living. Tiny, small, average, big, huge, enormous. You know what? What does it mean, enormous? To, to lớn á thầy nhưng mà It's mean cực kỳ to, extremely big. All right, extremely big. All right, right. First, I want to outside, like, okay, I live in Ho Chi Minh City, huh? So I say, is it average? Average, right? It's not big, it's not small, right? It's average. All right, I can say that. The second one, location. Maybe you can say, if you remember, you can say, huh? But you don't, you can skip that one. You just say, does it in the Asia? All right, it is Southeast Asia, or it's in the Asia. Oh, that's it. All right, if you remember, you say the east, the west, the north, the south, near the sea or in the mountain. All right, you just write a little bit the place. All right, the general place for them. Like example, so in the west they have beach, right? East they have beach, south a bit, blah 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 blah, like that. Next one, infrastructure. So what about the infrastructure? When you talk the infrastructure, you take a building, or the typical thing. All right, the typical thing you have in Korea. Typical thing. Okay. So again, can you see the word? dạ em không thấy, em chỉ thấy cái màn hình câu hỏi hồi nãy. Trời ơi, vậy hả? Sao kỳ kỳ vậy? Cố thôi. Đợi thầy tí xíu. Em Thầy, đang coi trong sách nó nằm phần. trời ơi, thầy không mất phần phần này là phần thầy cho thêm. Ok, thấy chưa? Can you see it? Từ từ. Ủa gì kỳ vậy ta? Ủa, chia sẻ màn hình đăng tải. Rồi, sáng ở bị vấn đề gì kỳ vậy ta? Ủa cà, sao chia sẻ không được ta? Trời ơi, cứu tôi. Ok, khoan để tôi tắt cái này, cái này con đợi để tí xíu. Dạ. Cái gì vậy trời? Xui nha, xui cu. Chưa dám mà sáng sớm thì xui cu rồi. Ủa, sao vậy? Chưa thấy, chưa sáng sao? Chưa đúng không con? Rồi, ok, lên chưa?
thấy chưa. Dạ rồi, Hello. Ok ok đúng không, ok ha. Thấy không, thấy không? dạ rồi. Ok, ok ha. Rồi thôi đi tôi bấm đây cho nó chắc. Rồi. Alright. Alright, so I talk again ha. Nói lại nha. Rồi, first one talk about the size. Easy ha. The location and infrastructure. In the infrastructure, you talk about the typical thing, typical building, all right, or the typical things you have in the place you are living. If you can, you check more. There's a lot of things you want to say, right? The second thing is an amenities. Amenity is mean, you know, what does it mean? Amenities? No, I don't know it well. Amenity is mean tiện lợi. Amenity is mean tiện lợi ha, những cái tòa nhà tiện lợi nào đó, ý là những cái điều lợi ở Korea con có example like the library, the post office, market, school, the hospital and a wine portal. Maybe you can take the plane you think is famous, well known, a lot of foreign people go to, a foreigner go to and visit. All right, you take it to talk. All right, so move on about activity, right? Activity. So here, sorry, activity. Activity talk about the place, talk about the people, talk about the heritage. So talk about the atmosphere. All right, you can use that. Attractive, crowded, old, modern, self-calm. Right, this is something adjective. And the last one, the number. Number here is not a one, two, three, four, five. Is it talk about a population? All right, example like the population of Vietnam above 1 million, right? So just that example, just example, 1 million people. Survey area. Survey area, you need to talk a little bit. So the Korea live in surrounded around by the sea. You can say that, right? Important date. So important date in Vietnam, tell me. Well, today, Hmm. Mm, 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 uh, mm, mm. the này, Important, important date. October 20, What? October 20, So 20? Why, sorry, 20. So what month? October. October. Is it important date? You sure? um, yes. Nha, Um, combo nè. Rồi combo nè. Đó, à, combo của mấy chị nữ nè, đó, combo ha. Đó, combo đó. September, September À, 2, 2. yeah, so okay, second, not two. À, Second, thế all còn nữa right. hả? Ôi, em quên Okay, rồi. let's say the second, okay ha. This is the important day. Rồi nếu mà mình nói mỗi ngày 20 tháng 10 hoặc là ngày 8 tháng 3 thì cái đó là ngày đất nước nào cũng có. Ok. Rồi ngày 20 tháng 10 là ở Việt Nam của mình, được chưa? Ngày 8 tháng 3 là toàn thế giới. Alright, remember ha. Alright, however, the important day you have the the second of September. Anything else? Um, Mm-hmm. April 30. Okay, okay. So April 3, good. Anything else? Um, So the day they show that the historical story. Historical story. Mm-mm. The person have the 18th generation. 18th generation. um, à, Mm-mm. um, March 10, 10 Yes, four. here I tap for you here. I tap Ủa, first. I write first for you here. ở đâu vậy thầy em có thấy đâu thầy? Yeah. Ủa, Mùng 10 tháng 3. Trời ơi, tôi viết em trước có mấy người thấy nói. thì Tôi còn viết trước mấy người nói nữa đó. nhưng mà Ủa? trên màn hình đâu có đâu thầy. Ủa, viết quá trời, mỗi thầy chia sẻ thầy thấy mà ta. Ủa, không có ghi gì hết hả? Bên em không có thấy, bên em cái bút nó đứng tại chỗ. Trời ơi, sao tự nhiên sáng giờ bị đứng gì kỳ vậy ta? Ủa, thầy viết cái màn hình thì chia sẻ vẫn được mà. Hay là con tự thoát ra ngoài mình vào lại xem sao ấy.
ra luôn á. Ừ, out ra rồi mình bấm lại cái link Dạ, đó mình dạ. vào. Là theo Ok, giờ này chưa thấy gì hả? thì chưa màn hình đen. Từ từ, bây giờ nó có đang ghi cái gì? Nói là nghe thử, nó đang ghi cái Ghi gì? là AI tiếng Việt sao đã bắt đầu chia sẻ màn hình nhưng mà nó là màn hình đen. Rồi, nó đang bị lag, từ từ. Để thầy chia sẻ lại. Rồi, không biết vấn đề này nó từ ai, tao không biết từ con hay là từ thầy nữa. Thầy cũng không biết từ sao. Ok, chắc là nếu mà không được thì thầy sẽ nhắn trong chat box. Trời ơi, sao gì kỳ vậy? Cứu tôi. Ừ, kỳ ta. Sao nay không suôn sẻ ta? Ngộ à. Ở đang chia sẻ nó hơi lag tí xíu. Ok, con đợi xíu để giống như hồi nãy vậy đó. Ở đang ghi là để chia sẻ màn hình của bạn đang tải. Không biết tại sao mỗi ngày nó lẹ lắm mà tại sao hôm nay nó bị gì ta. Tự nhiên có vấn đề. Bị thì không biết rồi. Ok, nó lên rồi nè. Rồi giờ thấy chưa? Dạ thấy màn hình ban đầu của cái đó. Đang đợi là cái hình cái hình hồi nãy đúng không? Cái hình Dạ bối hình gốc cảnh. mà không có vẽ viết chữ gì hết trơn. Ok, ok, thôi bây giờ thầy nghĩ là thầy nên nói trên đây luôn đi ha. Chứ lỡ mà thầy bấm vô hồi cái nó mất tiêu, nó mất công lắm ha. Rồi hôm nay mình xem đỡ màn hình nhỏ nhỏ này ha. Dạ. Ok, ok. Rồi. Alright, so move on here. Okay, I talk a little bit, so a lot of things. Cái này hơi nhỏ, thì dùng là. Mhm. Right, I have told you in the sign, location, infrastructure, amenity, adjective, and number, right? Right, so now look at here. The first thing about the location. You have a location like north, west, east, and the south. All right, if you don't know exactly, so where, right? So where is your country live? You need to tell a little bit like your the neighborhood country. Okay, like Vietnam, can you tell me the neighborhood country? Cambodia, Yes, Thailand, yes. China, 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 not China, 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 it's China, China. China, Okay, um, and Laos, Laos and Thailand. Thailand, Uh-huh. dạ. Okay, and Thailand. Okay, all right. Is it a location? A second one is a basic infrastructure. Okay, here I show him. Can you list some about road, hospital, school, water supply, electricity supply, telecommunication, waste management, and public safety. The last one is social. All right, talk about basic, just basic information. If you don't know, if you know more, you can say more, more, more. You can. However, if you don't know, you can say a little bit. Okay. All right. So move on is here. Describe the play in okay, just example Africa. You can chant traditional building. Okay, so in Korea, I remember you have traditional village, right? Ancient village. Dạ, I Yeah, have. so okay. Is it all above 100 years old, right? Yeah, it's Okay, what do you mean? Is it? uh, Oh, sorry, what do you mean? Okay, so let's see if you can take that, right? You talk about the little bit about the building, the village that talk about everyone know that. So where's that, right? Okay, all right. So move on. You need to look at more. Right. This is something I teach you now here. Right. Let's watch video about India.
right? Rồi, có thấy được không? Yes or no? Video á Rồi, Hàn. rồi, chưa chưa đây bật thử. Rồi, now let's watch video and answer the questions. Rồi mình xem thử coi mình có nghe coi được không nha. Dạ. Yes. Chỉ nghe tiếng thôi. Không thấy hả? Dạ không thấy hình. À, trời ơi, tôi, trời ơi. Ok, để đợi xíu. Ở đây. Có đang nhìn được cái này chia sẻ không ta? Hay là không có Dạ vẫn là qua? cái màn hình ban đầu á Hàn. Đầu ha. Thì, bây giờ mà thầy đổi qua cái nữa sợ nó bị mất công quá à. Thôi để cái này làm sao đi ha. Ok, cái này làm sao đi. Ok. Rồi. Nhưng mà mình vẫn có cái bảo mình nói cái này trước đi. Ok. So here I taught you how to display about the country, right? So here I want you to do for me more the exercise that's here. This is the World Heritage Site. Okay, so can you see it, Yuying? Ừ. Yeah, you can look at the slide, right? Giờ em thấy cái slide ban đầu á Hàn. À, slide ban đầu hả? Dạ là cái Hay đã mà có chuyển bốn cái bức hình đó Hàn. hay đã chuyển slide rồi mà. My God. Ừ. Dạ. Để bây giờ thầy nghĩ thầy là người nên nên rồi thầy quay lại. Dạ thì để em gọi đợi. À, ok, đợi đợi thầy nha. Dạ dạ Còn nếu rồi. mà à, không được, nếu thôi là thầy không được, nếu mà thầy rồi thì mình sẽ mất, thì mình sẽ bị tắt luôn. Ôi, thầy thầy mở. Tại thầy là người tạo ra cái cuộc họp á. Ok, thôi ráng làm lại nha. Gì xui quá giờ trời. Ừ. Rồi nếu mà không được thì nay mình sẽ học bằng cái chatbot này chút xíu đi ha. Rồi, Thầy ok có dạy Duyên thi hết. giám mỹ tho lần nào chưa thầy? Chưa. Thầy chỉ mới công tác ở đây và giờ thầy dạy on thôi, bởi vì thầy đang làm việc ở Sài Gòn nên là thầy chưa có về dưới. Thầy ít khi về dưới. Đợt thầy thấy chị ba của thầy á giới thiệu thử, cái thầy cũng apply thử, chứ thầy chưa chưa về dưới dạy lần nào hết. Hả? Ok. Rồi, có vấn đề gì không? Dạ, thôi em hỏi vậy thôi thầy. Okay, right. Now you look at in the checkbox for me, please. Okay, look at the checkbox, huh? Does it about the rate? Is it about the Angkor Wat? You have three heritage site. So you know the heritage site? Heritage site. Okay, you know heritage site. What does it mean? Tức này hay là cái không em nhìn một chữ em quen mà em không nhớ rõ, không nhớ rõ cái nghĩa, Mm-hmm. kiểu viết nó Heritage liên quan tới site. cái gì. Heritage site. Làm phân cảnh đó này. Mm-hmm. Yeah, sorry. It means di sản, right? Di sản is it the place, right? The place, the site, and you have the Angkor Wat, the pyramid of the Giza, and the river. Okay, so do you know about the Angkor Wat? Yes, I know. No, all right. And the pyramid of Giza, Chị ra, chị ra. the pyramid. I know. What's that? Ok, đợi thì thầy chụp thì gửi cho tại sao bị vấn đề. What about what's that? You know. Very well. Yeah, I also know very well. Okay, and rate where? Ray where? Is it in China? Ray where? Ray where? Ray where? Is it in China? Yes. What does it mean? What does it mean? I ask you what does it mean in Vietnamese? You It's know? you. Vạn, dạ vạn lý trường thành.
Yes, okay, it's in vạn lý trường thành. Okay, all right. So now I give you about 3 minutes to search on Google about the Angkor Wat, the pyramid, and the river. Right? Okay. So okay, so just one tell me about the river. All right, just tell me about the river. Basic about the river. Okay. Right. Uh, so help me find something, huh? Oh, monitoring. Okay, do you have any information? Um, Do you have any? Do you have any? um, the dragon is more than 12,000 of mile and covering seven province, Mm-hmm. city and region in northern of China. Yeah, that's good. Anything else? Mm. The Railway of China is the greatest construction in the history of human civilization. Okay. All right. And This is the basic. Yes, good job. You. Mm-hmm. All right, it says that. All right. When you want to take the general information, first one, what do you say? Remember, that's it. Size, location, where. Okay, and so more you can say the scope is in phạm vi quy mô. All right. So here I will send you. All right, look at the checkbox, huh? All right, let's see about the stretch about the 13,171 miles. More than 10 million people visit the river every year. All right, the building is begin at the third century. It's were the largest military structure. So blah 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 blah. So furthermore, array architectural and its importance, right? To talk basic information about the play, right? In the pro, right? So now exercise. So find the information about the Angkor Wat and the pyramid of Giza at home, right? So uh, the next time you will tell me something about that. Okay, you got it? dạ dạ next Right. time So là ngày mai hay là tuần sau vậy thầy? next yesterday and tomorrow. Ủa tuần sau nghỉ mà. Dạ dạ. Trời ơi, thì sao nghĩ rồi chắc do tôi ngồi một mình. Rồi cái nói Duyên nói đi con, cái tài tự nói luôn hả?
Right, okay. How does it the pyramid of the Giza? You know what is even the pyramid of Giza? Dạ, kim tự tháp á thầy. Yeah, good. It's that. All right. This one Kim tự tháp ha. All right, Angkor Wat so fine. So what is the Angkor Wat? And talk the line here, right? The basic Dạ, information. em ghi Okay. lại cái em quên. Okay, okay. Right in the book. Sao thầy báo không ai phản hồi vậy ta? Ừ, ok, nó lên được rồi, nó lên được rồi đúng không? Rồi Dạ. giờ thầy di chuyển mà có thấy được không? No, Ờ, thầy di chuyển mà không thấy được đúng không? dạ thấy rồi thầy. Thấy không? Thấy không? Dạ thấy. Thấy đúng không? Ok, ok, ok. Dạ. Thầy Rồi, chỉ thấy kêu không? Thấy em không? kiếm thông tin đơn giản về mấy cái này thôi đúng không thầy? Đúng rồi, thông tin đơn giản thôi. Basic information, and general information ha. Dạ rồi, thầy, em thấy màn hình Right, rồi. and so furthermore, the exercise today is you have to talk a little bit more about this writer one, the UNESCO heritage site in Vietnam. Okay, now look at the picture up here. Can you know what's that? À, ừm, You know, you can think another cave in your mind. à, không gian khẽ bàn thầy. Are you sure? I just know one. Okay, so no, this is the Sơn Đoan cave. You know Sơn Đoan. À, no, yes, I know. This is the one of the largest, the natural cave in the world, and the call is the UNESCO heritage in Vietnam too, right? All right, so now here, when you want to describe about, có thấy gì không? À đây nè. All right, when you describe about the heritage site, right, you need to have the adjective to describe. You have like the inherited, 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 rich, cultural, unique, traditional, ancestral, historical, timeless, rồi không thời gian nè, rồi là mãi mãi nè, timeless, right? Valuable, enduring, ancient, intangible, ecological, pristine, reverse, artistic, iconic, diverse, and scenic, picturesque. Rồi, đây chính là một số cái adjective to describe a place. So example, so now Duyên, can you have me read example here? Uh, the landmark was unique architectural marvel. Mm-hmm. Legends tell of timeless hero bravery. Okay, and Uh, the park protect ecological diversity and balance. balance, not balance, Um, balance, not balance. balance, huh? Balance in Vietnamese, okay, balance, okay. All right, Balance. and here, so how do we like the unique, right? Timeless, okay. Move on is ecological diversity and balance. All right, so now again, take a picture of this one, the adjective. Take a picture here. All right, Dạ you can rồi nè. use it to talk. All right, now you can use it to talk a little bit, right? All right, now your mission today is here. Describe the UNESCO heritage site in Vietnam. So, heritage site you like? What do you choose? Dạ, What anh heritage nói cái site do này. you choose? Ừm, Right, no, no, choose a place. Rồi, con đang ở cái slide này. All right, choose a place you want to talk a little bit. Heritage site. Chọn cái nơi nào ta? dạ, Tràng An. Tràng An, okay, good. Yes, all right. Or Tràng An, huh? You can tell a little bit that. All right, so can you see the next slide? Dạ, sẽ chuyển Không, slide cho em. rồi thì chỉ biết rồi. All right, okay, so all right, okay, now listen to me. Huh? So in Annie, the conversation or the presentation, I have three part. All right, first one, body. Okay, remember, only you have three part. Mhm. All right, the first one is body. Okay, the second one is, sorry, the first one, introduction. Okay, the second one, body, and the last one, conclusion. Okay.
Conclusion. I remember huh? When you have the introduction, it's like hello, hi everyone, blah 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 blah, right? Today we talk about a little bit. Go to the structure or the topic you have. The second thing, you describe a little bit your the body, all right? Like I have told you, size, population, where, right? The entity describe that, and a lot information about that. The number, like the number of the cave. Okay, example that. All right. So in conclusion, remember talk so like Danging is one of the most picturesque scenery. So I have seen blah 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 blah. Right. So if I have a chance, I will visit there. All right, that's it, the conclusion. You conclude your ideas in the last one. Okay, you got it? Rồi Yes, rồi I xong rồi. got it. Rồi sao cười không mày, sao cười không mày, chết rồi chết rồi. Rồi Có nó gì vẫn trả chưa lời. chuyển slide, nó vẫn chưa Dạ chuyển nó slide luôn á. chuyển rồi thầy tới cái phần introduction rồi. Ok here hả, rồi say that. Right, so I will give you a example. Okay, that's it, the example you have. All right, so now you have me read here the example. Dạ rồi thầy. Cái bức hình này kéo xuống chưa thấy luôn hả? Vậy là nó đang bị chia sẻ chết, bị chậm rồi đó. Chứ nó bị chậm á thầy. Nó vẫn đang ở Ừ. cái phần introduction Ok, body. ok. Nó đang bị chậm. Ok. Rồi mình nhìn trên cái hình đó giùm thầy luôn đi ha. Rồi, you can see, look at the picture ha. You can use and the some kinds of sentence here like the blah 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 in the UNESCO. You delete the word you change to Vietnamese a heritage site in Vietnam. Yes. Okay. Or you can say the blah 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 UNESCO is a UNESCO World Heritage Site in the country. Is it in, you say the province. Okay, if you say in Vietnam, you say for me the province. All right, so okay, you need to exactly the province or the city you have. Continue. Is it, what is that? You describe a little bit. Maybe this is a cave, right? This is by a cave. Is it a beach, or you can describe a beach, or is it an island? You describe an island a little bit. Okay. All right. So Yin, can you look at the example? Cái đoạn văn đúng không thầy? Yes, yes, yes. Okay, so have me read. Vietnam is not only a potential country with flourishing market economy, but also a popular travel destination with wonderful landscape. Hạ Long Bay, recognized as one of 7 new World Heritage Sites by UNESCO. Hạ Long Bay seems to appeal to a large number of Appeal, appeal, local appeal ap- a lot. appeal appeal to a large number of local and foreign tourists. This is a unique heritage. It's mark important event in the formation and development of Vietnam history. Okay, all right. So this is the short of paragraph. Talk a little bit Hạ Long Bay, right? All right. So now you're missing to the thing. All right. But if you sure, let's say the word holiday, search on Google. Okay, remember, search on Google for me. So for sure, this is the word heritage. Okay. All right. So Hạ Long Bay, so for sure, it's recognized by the 2007. All right. And I remember 2011 or something like that. All right. So now, because it is a really difficult part, okay, I give for you 7 minutes. Rồi bây giờ là đang 54 nè. 6 minutes for you to do it. Ờ, Okay. Rồi ok, rồi các bạn con cứ làm, ở thầy đi lấy đồ một tí xíu nha. Sorry, sorry nha. dạ dạ Rồi không phải thầy bỏ lớp nha, thầy đi lấy đồ một cái xíu. Ok. dạ dạ
hot, hot, hot. Do you have any difficult? Do you have any difficulty? Yes. Ah, okay, tell me what's that? Từ vựng khó quá thầy ơi. Yeah, all right, for sure. In the topic is very difficult. Từ vựng ở đây rất là khó. Rồi mình chỉ nếu mà mình muốn mình nói một cái bài rất là ok á, đầu tiên mình phải chọn lọc từ vựng nha. Không phải từ vựng nào mình thấy ok thì mình bỏ vào hết. Chọn từ vựng một tí. Mm. Alright, so when describe about a play, the word heritage, right? So usually you use an adjective a lot. You're using adjective a lot to talk the place. Alright, so you finish your repetition? No? Alright, just 2 minutes, huh? 2 minutes left. 2 minutes, 2 minutes. Maybe you can use here. Okay, maybe you can use this one. Mình có thể sử dụng lại những cái này.
Finish. Yeah. Yes. Yes. Yes or no? Yes. Yes or no? Yes. Okay. Right. Now let's talk about your describe the UNESCO heritage in Vietnam. And Vietnam is not only a potential country. In Introduction. Where? Ủa, Where em is tưởng là cho nói introduction? là cái đó. No. Rồi để nói cái bài của con á. Tell me. À, Tell- Yeah. Describe. bài của con là con vô thẳng luôn. Ừ, hồi nãy dạy quá trời luôn ha, nói gì vô vậy là có gì ba phần: introduction, body and conclusion. Introduction, what do you say? You say hello, right? Your name, they say your topic, you À, say that's day, okay? Rồi, again. um, hello, my name is Duyên and today we'll talk about uh, heritage site in Vietnam. Um, and have you ever heard about Tràng An? Tràng An is a comprehensive tourist area of UNESCO recognized cultural and natural heritage. Um, Tràng An is located in Ninh Bình province of north of Vietnam, near the southern margin of the Red River Delta. And Trang An is a spectacular landscape of limestone coast uh, with valleys and Ừ, ừ, and ừ. So what do you have in Tràng An? Bái Đính Tràng An, right? cái đó So what khác do you rồi. have at? All right, so sorry. So what do you have at Tràng An? Tràng An that? What do you have? Nhưng tiếng Anh em không biết nói từ. All right, so you can say by Vietnamese, okay? Dạ, nó cũng đại loại giống như là Hạ Long Bay vậy đó thầy, nhưng nó có thung lũng mấy cái đảo nhỏ, rồi mình đi trên thuyền để tham quan, đi suốt cái đó mình chỉ ngồi trên thuyền, người ta chở mình đi qua các hang động đồ đó. Okay. So why you don't say like in Tràng An, is it like Hạ Long Bay? It's have small island. It's a lot of is it a group of small island to make into Tràng An, right? And there you can look at about thung lũng means valley. The valley, right? A lot of the deep valley in Tràng An. Or anything else? Rồi bây giờ cho vài phút, bây giờ là chưa chuẩn bị kịp đúng không? Bây giờ muốn thêm không? Giờ Rồi đừng thêm nghĩ chuẩn chắc bị nó thêm. cũng Ok thêm nha. Rồi mốt thêm thì nấu thêm. Finish cái gì? Rồi tôi thêm ha. Rồi con cứ làm đi ha. Rồi ngày hôm nay thì thầy sẽ cho kết thúc xong cái phần này, thì mình sẽ kết thúc luôn cái bài unit 3 và ngày mai mình vào 4 ha. Ok. Rồi vậy đi cho hồi đỡ lỡ mình vào 4 luôn, ngày mai nó bị trật bài. Rồi ok, bây giờ chuẩn bị đi ha. Chuẩn bị kỹ một tí xíu. Rồi chữ nào mà không không biết từ vựng thì cứ bảo đi, thầy cung cấp từ vựng ha. I will show you the vocabularies. The topic is not easy ha. It's very difficult.
Tự nhiên quên ngang lễ hội là cái gì á? À, Ai festival. ơi. Festival. Được rồi, hay, được rồi, hay, được rồi. Ok. Tiếng cái em Rồi gọi continue. em đọc tiếng Việt mà em chưa Festival. rót nó ra tiếng Anh được. Chinese is 节日. Chinese lễ hội is 节日. But in Korea, don't know. Thầy thì học tiếng Trung, còn cái thầy thầy dạy em của em ấy cũng trong trung tâm nè, thầy đã học tiếng Hàn. Ừ, ừ. Mỗi người một tiếng. Hồi bữa thầy cũng mới vừa lấy HSK3 xong rồi. Thầy có HSK3 à? Thầy thi luôn rồi á thầy. Đúng rồi, thầy Em đi học chuyên rồi, mới chơi thi rồi. bữa. Thầy thi bữa 15 tháng 10 nè. Thi khó không thầy? Thầy thấy nó dễ nha. Phần Nhưng nói mà á thầy, điểm cái thầy, phần nói. còn nói thì thầy cảm thấy dễ hơn, nhưng mà thầy chưa có điểm nói nên thầy cũng chưa biết ra sao, nhưng mà cảm thấy nó dễ hơn so với nếu mà thầy ôn bên ngoài á, sách thì dễ hơn nhiều. Nó có giống đi thi IELTS, người ta hỏi rồi mình nói, mình phải nói đa dạng ra hơn đi. Một, rất là nhiều, mình là chỉ HSK3 cho nên thầy không có chú tâm về quá nhiều về cái nói, chỉ có bằng thi nữa thôi à. Thầy chỉ chú tâm lấy HSK chứ mà là HSSK, ý là lấy ba kỹ năng kia chứ thầy không lấy kỹ năng nói á. Thì ba kỹ năng là nghe đọc viết thôi, còn về kỹ năng mà về nói thì cái đó thầy chưa có, thì thầy còn không ôn cái nào hết, chỉ để đi thi thôi á, chưa ôn gì luôn, vô trong đó mà thầy quên họ Nguyễn là gì thầy phải đi hỏi người ta. Thành nhiều quá thầy ơi, giờ em nói nên đi vào đó vào mùa nào với giá vé rồi được không thầy? Ừ, chỉ giữ vậy thôi, mình nên lược bỏ bớt, mình đang miêu tả cái chỗ đó chứ mình không có đang chi tiết cái chỗ đó ha. Miêu tả từ gì hồi nãy thầy nói gì đây, về gì size, để ho từ để, ví dụ là what? Location, rồi, so the things out there, okay, the content of people feel, okay, feel people feel. Okay, continue is about the climate, right? All right, you talk a little about climate or the weather, right? You talk about the weather for me. All right, so here just basic information, huh? Or the furthermore, you can talk like the adjective, the adjective using adjective, describe, use adjective to talk about the scenery. Đó. Cái từ đầm rồi đó, đầm, đầm, Cái đầm. đầm đầm nước á hả? Dạ, Okay. dạ, dạ. Gọi là Alright, đầm. so here you can use the word like the lagoon. La, Okay, here. la kình, Yeah, so lagoon. la kình. Em tưởng đọc nó là lagoon. Lagoon. Alright, now let me check. Lagoon. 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 Ờ, la kình, la kình. Alright, so I think you knew another word. So sorry, a wrong word. Okay, that's this word. Swamp. Swamp. Alright, I think you use a word. Okay, sorry. Word. Swan. Ờ, Mm-hmm. Swarm, ha, use the word here. Swarm. This means đầm lầy. Have another meaning. Showing the lagoon is talk about the job, so I think it's not suitable for him. Right, just one.
Để thêm được tí nha thầy. Hmm? Để nói thêm được một tí nữa nha thầy. Okay, okay. But finish all of them, finish all of them. Một Làm cho kết là bài nó em nguyên. nói nếu mà có cơ hội thôi nhé. Okay, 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 rồi, okay. Now let's start your speaking. um, Tràng An on the 31 Swarm and Lake connected to 48 states. And Tràng An also on meaningful culture related to a temple and Suối Tiên Temple, Tứ Trụ Temple, and others. And if you visit Tràng An, you can the main transportation is wooden boat, and the climate in Tràng An is quite cold, quite cool, with light sunshine and a little rain. Mm, mm, and if you have time, I recommend you to visit Chang'an. And if you go to Chang'an, you should go on January between and March, because that time the weather is perfect, perfectly um, Perfect, not perfect. perfect Perfect for exploration. So you relation. can mm, You can you can enjoy the scenery here. yeah, so Yeah, you that's can it. enjoy the scenery here. Yes, okay. Talk about the Jing. Yes, I got you. Yes, you were very good. However, you don't use a lot of adjective. I told you. Why? Where my adjective? I told you use the adjective to describe. Describe. Các bạn chốt cái chữ describe gì? Miêu tả. Ok, này đấy thì chưa nói về cái activities ở đó thì chỉ là miêu tả thôi. Ok. Rồi, nếu mà nó có nhiều cây xanh thì dùng chữ gì? Greenery. Greenery. Okay, greenery. Okay, now let me check again the last word. Mhm. Green. All right, so you have, let's say there are a lot of greenery. Yeah, so for another word of the phrase plants, right? It's mean cây cỏ. Or you have really the green. Is it like cold with the color green can make your eye feel comfortable. Than when I play down the beach with the sunshine, it can attract your eyes, can get you sunburn. So in Tràng An, you can feel very good. So the atmosphere here is very different other place in Vietnam. Đó, like push it. Okay. All right. Anything else? So in Tràng An, right? So you have look at the pristine. Okay. Pristine island. Yes, maybe. Huh? You can say in there you can look at some of the Britain's island. This great island that the people doesn't destroy it. Doesn't create or build anything on the island that. You use why you don't use that? Đưa cho nó một cái bài ha, đó nguyên cái bài đây ví dụ rõ ràng đầy đủ ha, chơi quá trời từ luôn. Vô nó tả toàn là tả gì đâu, không tả mấy cái chỗ đi này kia không, mà không có được chữ nào hết, coi như công sức tôi vô bổ không. Rồi nhớ về cái bản chất của cái bài là miêu tả, đầu tiên là có miêu tả vật, ok thì chấp nhận ha, đó là mình là miêu tả được rồi, nhưng tiếp theo cái gì quan trọng hơn ta, cái thứ hai là cái nét văn hóa, cái gì, những cái nổi bật ở trên đó mà làm cho mình nhớ thì về cái gì, cái beauty, the beauty of the British beauty. The pristine beauty of the Tràng An. Okay, rồi, so one more time talk for me again the part body. Rồi bây giờ nói toàn bộ cái phần body again. Lại thầy. Yes, just body ha, just body. Thì giờ Ừ.
Rồi bây giờ không biết lấy từ đâu. Ok, no, so, con nói cái của con đi, gần ngày mai mình làm lại. Uh-huh. Triangle located in Ninh Bình province of North Vietnam near the southern margin of Red River Delta. And Triangle is a spectacular landscape of limestone and with valleys and with uh, greenery, greenery Which covered by the greenery. Covered. covered by Nó được bao greenery, phủ. Right, okay, the greenery. and train on the 31 swarm and 40 and lake connected to 48 caves and also have meaningful cultural temple and the weather in Chiang is a little cool and has light sunshine and sometimes it have a little rain. So mm, Mm. mm, Mm. Mm. So, so what? Hi, all right. So here's a more okay, good. First one I can change, I can add more like the adjective, huh? The particular sign, right? The deep valley, okay. Move on. You have okay, the greenery, the cover by the greenery, right? Okay. Alright, so remember I use more the adjective want to describe and to push the listener focus on. So what do you say, huh? You the adjective describe person, like here, a popular travel destination, right? Or the flourishing market. Flourishing là thịnh vượng, right? Flourishing ở trên đây, flourishing, thịnh vượng rồi. Thay vì là nói cái gì a market economy, cái mình không có chữ flourishing, nó không có diễn tả được cái sự đồ sộ bề thế của cái market economy này nó như thế nào. Okay, you got it? Duyên, that's the reason I told you use the adjective. Okay. got it. Rồi. Really want to That use more attitude, but I can't remember. So try that remember. So the adjective today I give you. All right. So why you don't use the adjective? You cap the screenshot. Nãy cho Because chụp hình I rồi. don't understand the meaning. I just know No. some of them. All right. I think the color on the left easy to understand. The color on the left. All right. Easy Uh, to understand. Inherited. Okay. Hữu hưởng. Rich. Cultural. Unique. So why you don't say Tràng An is have a unique structure? Mm. Why don't say? Or you say a Tràng An has historical story nãy inside. em có dùng từ cultural với từ Uh, spectacular. okay, yes, I got you. All right, so furthermore, in the word on the right, like above, below, picturesque. Picturesque is a really, really beautiful. Picturesque. Okay, iconic. Iconic is mean iconic. Đáo này. Uh-huh. Iconic. Iconic Are là you mang sure? tính biểu tượng hay là Yes, yes, yes. This means the iconic, right? So the green color is the iconic of Tràng An. Why don't say the limestone, the green color, mm, or what are they say in Tràng An? Limestone and valley, right? um, Okay, valley and the green color is the iconic of Tràng An. When someone mentioned Tràng An, just the only thing in one mind is see the scenery, the wonderful scenery or the wonderful view I witnessed by my eye. Eye. Totally to be. Okay, now you're missing. Now that's time this week. Now let's do for me the exercise here more, huh? Maybe let's see if you can, you do tomorrow. Okay, if no, we can talk later. This right. Hmm.
Describe sơn đoạn cave. Alright, okay, this is your mission next week. Okay, Duyên ha. Describe sơn đoạn cave. And using the adjective and something I have to teach you today. Okay. Do Dạ, you got it? Mm-hmm. yes, got it. Okay. Right, now let me check so anything more you need to do. Rồi, em sợ cái bài này quá. Bài này bữa đi là bài này khó nhất cái gì? Bây giờ học dễ quá rồi, thì hôm nay phải là bài khó chứ đâu dễ hoài được đâu. Em hết hồn. Rồi, hồi nãy mình nói về cái phần tràng an riêng thì vẫn chưa nghe được là nó được công nhận bởi ai. Dạ, UNESCO. Định có nói đó Đây, đâu, không thấy biết ta. không? Dạ, không có nói phần đó. Ừ, này này không nghe có rồi đó. Rồi cái con nói là cái chỗ đó Ừ. là tràng an đúng không? Dạ, Tràng An Ừ. Ninh Bình, còn Bái Đính thì Ừ. nó khác. This means quần thể, right? This is quần Dạ. thể danh thắng Tràng An. Yes, okay. Right, and let's look at the picture, right? Because so I didn't go abroad. I and didn't go on the south and north of Vietnam, so I didn't know. So I can look at one thing. You can talk more about Tràng An. That's it about the film industry. Film À, industry. Vietnam usually use and the scenes in Vietnam in that play to record in the economic theme, right? You can say more of that. All right, so mhm. All right, so can you say more that? Let's see the play, check-in, check-in play for the teen generation or the young generation there. A lot of things, right? Right. If you talk about Tràng An or the any UNESCO, you need to conclude. So you think so? What sentence in conclusion? One more sentence. If you are the young generation, you go some place. So what would you say? không ta cái nơi nó được công nhận bởi UNESCO. Yes. However, conclusion. That's Còn it. The young generation should what? Reserve the natural beauty. Mình phải bảo tồn bởi vì một lần lượt khách đến là một lần cái gì, cái sự hiện diện của cái Tràng An này đã mất đi một phần nhỏ trong tương lai. Rồi tại sao lại nó mất một phần nhỏ? Có nghĩ đến cái việc mà mình đến như vậy nó có ảnh hưởng không? Có, nước chảy đá còn mòn, nó chỉ là người mà đi đến mà cái chỗ đó nó không, sao này không bị bào mòn nếu mà không có reserve hoặc là converse, right, hay là protect, right, maintain and upgrade. Upgrade what? Upgrade what? Upgrader. nâng cấp không? Upgrader. Aware. Upgrader. Aware of the people about protect the natural site or the heritage site. Okay, you understand? Dạ. Uh-huh. Rồi một cái bài nói của mình thì nhớ ha, bởi vì những cái nơi này á là những cái nơi được công nhận rồi, thì dĩ nhiên nó được công nhận thì nó phải thuộc về một cái mảng rất là đã từ xưa và nó thường là tự lên ha, the natural beauty mà. Thì cái việc mà thì bảo vệ, bảo tồn di truyền gì đó thì nó phải bắt buộc phải có. Còn từ đâu ra mà có thể biết được mấy cái này, phải mình gì upgrade hoặc là mình gì improve. Ok, mình improve cái awareness. Improve the self aware. Rồi tự luôn, cái này là tự thôi ha. Rồi và lại nhờ đến những cái báo đài self aware. Ok, you got it ha. Rồi your lesson today is not quite difficult but you do a great job, no problem. Ok, rồi như hôm nay làm cũng khá là ổn, không có vấn đề gì, nhưng tuy nhiên thì gán là hôm nay không ổn, Buồn là hôm nay là thầy dạy dở quá đúng không, là thầy dở không, ẹt. em là em chán quá. Ok, rồi bây giờ nãy giờ thầy nói được cái outline của mình thì mình đã hình tượng được là một cái bài nói của mình, nếu mà lỡ mà sau này mà có một ai được đó lỡ mình thi IELTS đi nó còn hơn cả như vậy nữa ha. Đó thì mình giao tiếp ở đây thì mình nên tải được một số, thầy không có cần chi tiết như nãy, như giá vé làm gì.
Người nước ngoài có cần cái nhu cầu biết giá vé không? No, người ta chỉ đã hỏi có thể nào bạn describe for me the UNESCO Heritage Site in Vietnam không? Cái giờ giá vé nhiêu đó? No, thì nó tiền bạc, người ta đã bỏ ra một số tiền rồi, tiền mà không bỏ ra người ta chỉ là mua cái dịch vụ để người ta đến đó thôi, người ta không có quan trọng nhiều đâu ha, mình chỉ còn nói miêu tả cái cảnh bề ngoài cho người ta xem thử bên nào. Rồi đã nói outside rồi, phải nói tới inside. Nãy giờ mình chưa nói đến phần inside nè. Inside của cái này gì? Rồi với cái việc mà mọi người đến đây để làm cái gì ta? So why a foreigner usually want to go someplace in Vietnam like Huế, like to Tràng An, yes, Hạ Long Bay, or you want to more about chùa Một Cột? Yeah, this is the one the famous place. So you think so why? The inside story. Why? They just go there to fun, to be fun. Mm, because in This in is their for sure country. the first reason. This is the first reason they come to, for sure. They want to fun, right? To be fun there. However, they want to, you can say in your presentation, for exploration. Exploration what? Culture and tradition and the view. That's it, the thing they didn't have in their country. So you sure in so now let me check in what? Maybe in Laos. Okay, you think Laos have a lot of place like Vietnam? Maybe yeah, no, or maybe yes, right? This is a No. landlocked country. So Laos have beaches. Yes or no? Laos have beaches. Laos have beaches. No. No, this is a landlocked country, right? So the reason why Laos want to Vietnam, the first one they want to exploration how what is beach, right? They know to what is beach, how they feeling about a beach, right? Furthermore, they want to look at the view, and about the culture and how the Vietnamese developed the tourism industry. Okay, you understand? Yes, Ừ, I ok understand. rồi thì quá trời luôn ha, quá trời thứ để nói luôn ha, đó thì đó mình phát triển ra thêm, được chưa? Rồi đầu tiên nó có hai bài tập, một là nói về Angkor Wat và Pyramid of Giza, được chưa? Cái thứ hai là về một bài nói về cái nơi thắng cảnh nào đó, và thầy đây cho ở đây sẵn là chỗ nào ta? Sơn Đoàn Cave luôn. Ok chưa? Về nhà mình có hai phần bài tập về nhà. Ok, ngày mai xong cái phần nào trước thì mình sẽ làm phần đó trước. Ok rồi, tuần sau là Duy nghỉ đúng không ta? Dạ. Ok, là có muốn có học bù hay là mình nghỉ Bù luôn là học tuần đó bù luôn? hôm nào vậy thầy? Thầy cũng không biết nữa. Thầy cũng chưa rảnh ngày hôm nay thôi, như con rảnh con bận ngày thứ bảy chủ nhật luôn mà đúng không? Dạ, Nguyên con chỉ ngày. bận cái hai tuần sau thôi. Tuần tới thì con không sao, nhưng mà tuần tới nữa thì con về Việt Nam. Mà cũng Mẹ con về chắc vẫn học là bình tuần thường. tuần sau bỏ, tuần tới nữa là học, rồi tuần tới nữa là về Việt Nam. Dạ, tuần tuần sau bỏ xong, tuần Ok. tới nó học xong là ngày hôm sau về. Ok, ok. Rồi mình cũng được mà, chắc về Việt Nam học được mà. Nếu mà học được thì báo thầy thôi, không vấn đề gì Dạ, hết. dạ, dạ, Mình chắc cứ được rồi thầy. ok, mình cứ flexible đi, không sao hết ha. Mình cứ thoải mái, nếu mà con học được thì dạy thầy dạy, còn không thì thầy nghỉ chứ có gì đâu. Rồi thầy nghĩ là thầy đói. Or just kidding. Rồi ok, that's it the lesson today. Rồi ngày mai mình sẽ tiếp tục bài thứ tư ha, mà thầy mong mai không biết, mong ngày mai nó không có bị lag như vậy nữa ta, bởi vì cái màn hình thầy chiếu lên á thì nó vẫn hiện rất là bình thường. Không, nó bị đứng. Không, nó cũng bình bình thường mà ta, nó hơi bị lag tí xíu thôi, mà sao bên con là không thấy luôn hả ta? Nó cứ đứng lại một chỗ, một lúc sau thì nó dịch chuyển, còn có lúc thì nó đứng yên luôn. Nó bị lag hay sao? Rồi ok, this is something you have today, right? Rồi see you tomorrow, bye bye. Bye thầy, cảm ơn thầy. Bye.